Ngày Linh phát hiện chồng vét sạch hơn 1 tỷ đồng tiền tiết kiệm, cô đã nghĩ cuộc hôn nhân 6 năm của mình chấm hết. Số tiền ấy là mồ hôi, nước mắt của hai vợ chồng, đã dành dụm từng đồng chỉ để mua một căn nhà nhỏ, có một nơi thực sự thuộc về mình. Vậy mà chỉ sau một đêm, tài khoản gần như trống rỗng. Khánh nói anh đã đưa toàn bộ số tiền cho mẹ để sửa căn nhà dưới quê. Linh tìm đến tận nơi. Và câu nói của mẹ chồng khiến cô không thể nào quên. Tiền con trai tôi kiếm được thì cũng là tiền của tôi. Cô lấy quyền gì mà hỏi? Ngay trong ngày hôm đó, cô quyết định chấm dứt cuộc hôn nhân 6 năm. Linh âm thầm chuyển toàn bộ mảnh đất bố mẹ cho mình sang tên mẹ ruột, rồi nộp đơn ly hôn. Cô nghĩ mình đã nhìn thấu người đàn ông đầu gối tay ấp suốt 6 năm. Cô nghĩ anh là một người chồng ích kỷ, một đứa con chỉ biết nghe lời mẹ. Nhưng Linh đã nhầm. Bởi đến ngày ra tòa, thẩm phán đưa một phong bì niêm phong. Cô mở ra, im lặng, và chỉ vài giây sau, cả người cô lạnh toát. Chồng Linh không chỉ mất 1 tỷ đồng, anh đang gánh một khoản nợ gần 3 tỷ đồng. Nhưng điều khiến cô chết lặng hơn cả là số tiền 1 tỷ đồng anh lấy đi hôm đó hoàn toàn không được dùng để xây nhà cho mẹ. Vậy, rốt cuộc, anh đã dùng nó vào việc gì? Và tại sao anh lại chấp nhận để chính người vợ mình yêu thương căm hận, thậm chí quyết định ly hôn với mình? Hãy cùng Góc của Út đi đến tận cùng sự thật trong câu chuyện. 1 tỷ đồng, một cuộc ly hôn và bí mật không ai ngờ tới. Nhé! Chương 1. 1 tỷ đồng biến mất sau một đêm. Linh biết cuộc hôn nhân của mình có vấn đề vào. Đúng đêm cô phát hiện tài khoản tiết kiệm chỉ còn chưa đến 2 triệu đồng. Cô ngồi bất động trước màn hình điện thoại. Con số 1.782.000 đồng nằm im lặng trên màn hình. Linh nhìn nó rất lâu, 1 phút, 2 phút, rồi cô bấm vào lịch sử giao dịch. Tài khoản vốn có hơn 1 tỷ đồng, bây giờ chỉ còn lại từng ấy. Cô kiểm tra lại một lần nữa, sau đó thêm một lần, nhưng kết quả vẫn không thay đổi. Linh khẽ đặt điện thoại xuống đùi. Trong khoảnh khắc ấy, cô không nổi giận, cũng không khóc. Cô chỉ cảm thấy trong lòng mình trống rỗng đến kỳ lạ. Hơn 1 tỷ đồng, đó không chỉ là tiền, đó là 6 năm của hai người. Là những tháng cuối năm, cả hai không dám mua quần áo mới. Là những buổi tối, Linh tăng ca đến gần 10 giờ. Khánh ngồi ngoài cổng công ty chờ cô bằng chiếc xe máy cũ. Là những lần cuối tháng, trong ví chỉ còn vài trăm nghìn, nhưng hai người vẫn cười với nhau, cố thêm một thời gian nữa thôi. Là căn hộ nhỏ, có ban công mà họ từng ngồi trên nền nhà trọ, để tưởng tượng. Linh vẫn nhớ hôm ấy. Khánh mở điện thoại cho cô xem một căn hộ mẫu. Anh thích căn này. Tại sao? Có ban công thì sao? Khánh cười. Để em trồng hoa. Linh bật cười. Em trồng thì anh tưới nhé. Ừ, anh trả lời không do dự. Anh tưới, chỉ 2 chữ rất đơn giản, nhưng khi ấy Linh đã tin. Cô tin rằng chỉ cần hai người cùng cố gắng, một ngày nào đó họ sẽ có một căn nhà của riêng mình. Một phòng khách không cần quá rộng, một chiếc sofa màu kem, một ban công có vài chậu cây. Buổi sáng cô pha cà phê, buổi tối Khánh về nhà, cuối tuần hai người cùng đi siêu thị. Một cuộc sống bình thường, không giàu có, nhưng bình yên. Vậy mà đêm nay, tất cả chỉ còn lại chưa đến 2 triệu đồng. Linh ngẩng đầu, Khánh đang ngồi ở cuối giường, hai khuỷu tay chống lên đầu gối. Anh cúi mặt, ánh sáng từ chiếc đèn ngủ phủ lên nửa gương mặt, khiến vẻ mệt mỏi của anh càng rõ. Linh nhìn anh. Đây là người đàn ông cô đã lấy làm chồng 6 năm. Người từng đạp xe đưa cô đi làm khi chiếc xe máy hỏng. Người từng đứng ngoài cổng bệnh viện suốt một đêm khi mẹ cô nhập viện. Người từng nhường cho cô miếng thịt cuối cùng trong hộp cơm. Người từng ôm cô giữa căn phòng trọ lạnh ngắt và nói, sau này anh sẽ cố cho em một cuộc sống tốt hơn. Linh đã từng tin vào câu nói đó. Có lẽ chính vì đã tin quá nhiều, nên lúc này cô mới đau đến vậy. Cô hỏi,
Tiền đâu rồi? Một lúc lâu sau anh mới nói, anh chuyển rồi. Giọng anh rất nhỏ. Linh cảm thấy tim mình trùng xuống. Anh chuyển cho ai? Khánh không nhìn cô. Mẹ. Một khoảng im lặng kéo dài. Linh tưởng mình nghe nhầm. Cô nhìn anh. Mẹ cần bao nhiêu? Khánh nuốt nước bọt. Gần hết. Nụ cười rất nhạt trên môi Linh biến mất. Căn phòng trọ vốn nhỏ hẹp bỗng trở nên ngột ngạt. Chiếc quạt trần vẫn quay đều. Ngoài cửa sổ, tiếng xe máy thỉnh thoảng chạy qua. Mọi thứ vẫn bình thường. Chỉ có cuộc hôn nhân của họ dường như vừa xuất hiện một vết nứt. Anh nói lại xem. Khánh ngẩng lên. Ánh mắt hai người gặp nhau. Chỉ vài giây. Nhưng Linh nhìn thấy trong mắt anh một thứ mà cô không thể gọi tên. Không phải tức giận, không phải vô tình, mà là sợ hãi. Nhà dưới quê xuống cấp. Mẹ bảo mái nhà có thể sập bất cứ lúc nào. Anh phải sửa lại. Linh bật cười. Một tiếng cười rất khẽ, nhưng không có chút vui vẻ nào. Sửa nhà hết hơn 1 tỷ. Khánh cúi mặt. Không chỉ sửa nhà, còn gì nữa? Anh không trả lời. Linh nhìn anh. Cô bắt đầu hiểu rằng số tiền này có lẽ không đơn giản như lời anh nói. Nhưng cô vẫn hỏi, anh có nhớ số tiền đó là của hai vợ chồng không? Anh biết. Vậy tại sao anh tự quyết định? Khánh im lặng. Chính sự im lặng ấy khiến Linh đau hơn cả việc mất tiền. Cô đã từng nghĩ, nếu một ngày gia đình có chuyện, ít nhất hai người sẽ ngồi xuống nói với nhau, cùng bàn bạc, cùng quyết định, cùng chịu trách nhiệm. Nhưng tối nay, cô mới biết có một số chuyện Khánh đã quyết định một mình, và cô là người biết sau cùng. Linh đứng dậy, cô đi đến bên cửa sổ, kéo rèm ra. Ánh đèn đường vàng nhạt chiếu lên gương mặt cô. Cô không khóc, chỉ hỏi, anh đã chuyển từ bao giờ? 3 ngày trước. Linh nhắm mắt. 3 ngày. Suốt 3 ngày đó, Khánh vẫn ăn cơm với cô, vẫn hỏi cô hôm nay có mệt không, vẫn nằm cạnh cô, vẫn nói những câu chuyện vụn vặt như chưa có chuyện gì xảy ra. Còn cô vẫn vô tư nghĩ rằng hai người đang tiến gần hơn đến căn nhà mà họ đã mơ suốt 6 năm. Linh bất chợt thấy lạnh, không phải cái lạnh của đêm, mà là cảm giác xa lạ khi nhận ra người nằm cạnh mình có thể đang giữ một bí mật mà mình hoàn toàn không biết. Đêm đó, hai người nằm chung một chiếc giường, nhưng quay lưng về hai phía, không ai ngủ. Linh nhìn ánh sáng hắt qua khe rèm. Cô tự hỏi, từ bao giờ giữa hai người lại xuất hiện một khoảng cách lớn đến thế? Cô từng nghĩ, hôn nhân là hai người cùng bước về một phía. Bây giờ cô mới hiểu, có những lúc hai người vẫn nằm cạnh nhau, nhưng mỗi người đã đi về một hướng khác. Chương 2. Người mẹ chồng và câu nói khiến cô tuyệt vọng. Sáng hôm sau, Linh bắt xe về quê chồng. Khánh muốn đi cùng, nhưng đến lúc chuẩn bị ra khỏi nhà, anh lại nói, hay em về trước đi. Linh quay lại. Anh không về. Khánh đứng bên cửa. Anh có vẻ muốn nói gì đó, nhưng cuối cùng chỉ lắc đầu. Anh còn việc. Linh nhìn anh vài giây. Cô không hỏi thêm. Trong lòng cô đã có một linh cảm rất xấu. Ngôi nhà của bà Dung nằm cuối con đường bê tông nhỏ. Linh vừa bước vào sân, đã thấy bà đang ngồi nhặt rau. Khung cảnh ấy bình thường đến mức cô gần như không tin nổi. Một người phụ nữ vừa chuyển hơn 1 tỷ đồng cho mẹ chồng. Một cuộc hôn nhân đang đứng bên bờ vực. Nhưng trước mặt cô chỉ là một người phụ nữ tóc đã bạc, đang ngồi nhặt từng cọng rau. Linh không vòng vo. Mẹ, tiền Khánh chuyển về đâu rồi ạ? Bà Dung ngẩng lên, ánh mắt bà bình thản. Tiền gì? Hơn 1 tỷ đồng của vợ chồng con. Bàn tay đang nhặt rau của bà dừng lại. Nhưng chỉ vài giây sau, bà lại tiếp tục. Khánh là con trai mẹ, nó kiếm được tiền thì lo cho mẹ có gì sai. Linh siết chặt tay. Nhưng đó là tiền chúng con dành dụm để mua nhà. Nhà thì sau này mua. Bà Dung nói rất tự nhiên. Mẹ già rồi, chẳng lẽ để mẹ sống trong căn nhà dột nát? Nếu mẹ cần sửa nhà, con có thể cùng anh ấy bàn bạc. Linh cố giữ giọng bình tĩnh. Nhưng tại sao anh ấy phải rút hết?
Bà Dung ngẩng lên nhìn cô. Vì nó là con trai mẹ. Một câu nói. Chỉ một câu. Nhưng Linh cảm thấy như có thứ gì đó vừa đóng sầm trước mặt mình. Cô nhìn bà Dung, rồi nhìn căn nhà. Cô không phải người không hiểu chữ hiếu. Cô chưa bao giờ ngăn Khánh chăm sóc mẹ. Thậm chí mỗi lần về quê, cô đều mua quà, có khi còn lén đưa bà thêm tiền tiêu vặt. Cô chưa từng nghĩ mình phải tranh giành vị trí với mẹ chồng. Nhưng lúc này, cô chợt nhận ra, trong gia đình này, mình có thể luôn đứng sau. Nếu có chuyện gì xảy ra, Khánh sẽ lựa chọn mẹ trước. Có lẽ từ trước đến giờ, cô chỉ không muốn nhìn thẳng vào điều đó. Bà Dung nhìn ra ngoài sân. Không hiểu từ lúc nào, vài người hàng xóm đã đứng gần cổng. Bà bất ngờ nói lớn, con trai tôi hiếu thảo, thì có gì đáng trách. Linh nghe thấy những tiếng xì xào. Mặt cô nóng lên. Cô không muốn tranh cãi, càng không muốn khóc trước mặt những người xa lạ. Nhưng nước mắt vẫn rơi. Một giọt, rồi một giọt nữa. Linh quay mặt đi. Cô không khóc vì mất tiền. Cô khóc vì lần đầu tiên nhận ra rằng có lẽ trong cuộc hôn nhân này, cô chưa bao giờ thực sự có một vị trí ngang bằng. Trên đường về Hà Nội, Linh ngồi sát cửa kính xe. Những cánh đồng chạy ngược về phía sau. Bầu trời cuối chiều phủ một màu xám nhạt. Cô lấy điện thoại ra, mở bức ảnh cũ. Đó là bức ảnh hai người chụp trước một căn hộ mẫu. Khánh đứng phía sau cô, hai tay anh đặt hờ lên vai cô. Linh khi ấy cười rất tươi. Cô nhớ anh từng nói, đợi anh thêm 2 năm. Cô hỏi, nếu không mua được thì sao? Anh cười, không mua được thì thuê. Còn nếu thuê cũng không nổi, thì về ở với em trong phòng trọ. Linh đã cười rất lâu. Bây giờ nhìn lại, cô mới nhận ra mình từng hạnh phúc đến mức nào. Và cũng vì từng hạnh phúc, nên sự thất vọng hôm nay mới đau đến vậy. Tối đó, Linh mở tủ. Cô lấy tập giấy tờ đất mà bố mẹ cho riêng trước ngày cưới. Cô đặt chúng lên bàn. Ngồi rất lâu, bên ngoài trời bắt đầu mưa. Tiếng mưa gõ lên cửa kính. Linh đưa tay lau nước mắt. Cô không muốn biến mình thành một người phụ nữ chỉ biết khóc vì chồng. Càng không muốn một ngày nào đó nhìn lại và nhận ra mình đã đánh mất tất cả chỉ vì cố giữ một cuộc hôn nhân mà người kia không biết cách bảo vệ. Cô hít sâu, rồi đưa ra quyết định. Cô sẽ bảo vệ những gì thuộc về mình. Chương 3. Đơn ly hôn. 3 ngày sau, mảnh đất đứng tên Linh được làm thủ tục chuyển về cho mẹ cô quản lý. Khánh biết chuyện. Anh đứng trước cửa rất lâu. Em thật sự muốn làm đến mức này sao? Linh không nhìn anh. Em chỉ đang bảo vệ tài sản của mình. Anh đâu có nói sẽ lấy đất của em. Linh quay lại. Nhưng em không biết sau này còn chuyện gì xảy ra nữa. Khánh im lặng. Câu nói ấy khiến anh đau. Bởi anh biết cô đang sợ. Nhưng anh không thể nói với cô lý do thật sự. Không phải lúc này. Nếu nói ra, mọi thứ có thể nguy hiểm hơn. Anh nhìn người phụ nữ trước mặt. 6 năm trước, Linh từng đứng dưới một mái hiên nhỏ, tóc ướt vì mưa, cười với anh và nói: Em không cần anh giàu, em chỉ cần anh đừng bỏ em một mình. Khánh đã nhớ câu nói ấy suốt 6 năm, và bây giờ, chính anh lại là người khiến cô cảm thấy cô độc nhất. Linh nói, người muốn ly hôn là em. Cô dừng lại, nhưng người đẩy em đến quyết định này là anh. Khánh cúi đầu, anh muốn nói rất nhiều. Muốn nói rằng anh xin lỗi. Muốn nói rằng anh không hề muốn mất cô. Muốn nói rằng mỗi đêm anh đều nhìn cô ngủ và tự hỏi liệu mình có đang làm đúng không. Nhưng cuối cùng anh chỉ nói, anh hiểu. Linh nhìn anh, cô chờ một lời giải thích. Nhưng không có, càng không có một lời níu kéo. Cô quay mặt đi. Trong lòng cô có một phần vẫn đang chờ anh giữ mình lại. Chỉ cần anh nói, đừng đi, có lẽ cô sẽ dừng lại. Nhưng Khánh không nói, và Linh không biết rằng anh đang cố dùng tất cả sức lực để không nói câu ấy. Ngày nộp hồ sơ ly hôn, trời mưa. Hai người đứng dưới mái hiên tòa án, cách nhau vài mét. Khánh nhìn đôi giày của Linh. Cô mang đôi giày màu đen mà anh từng mua cho cô
vào sinh nhật năm thứ 3 của cuộc hôn nhân. Anh nhớ hôm đó, Linh vui đến mức đi thử giày 3 lần. Đẹp không? Cô hỏi. Anh trả lời. Đẹp. Chỉ đẹp thôi á. Rất đẹp. Cô cười. Bây giờ đôi giày ấy vẫn ở dưới chân cô. Nhưng người phụ nữ từng cười với anh, hôm ấy đã không còn đứng cạnh anh nữa. Khánh siết bàn tay. Linh nhìn mưa. Cô từng nghĩ nếu có ngày ly hôn, cô sẽ khóc rất nhiều. Nhưng hôm đó cô lại không khóc. Có lẽ cô đã khóc hết từ trước rồi. Chương 4. Chiếc phong bì niêm phong. Ngày ra tòa, Khánh đến sớm. Anh gầy đi rất nhiều, hai mắt thâm quầng. Linh nhìn anh nhưng không hỏi. Cô muốn hỏi, nhưng lại thôi. Có những câu hỏi, nếu người ta muốn trả lời, họ đã tự nói từ lâu. Phiên tòa diễn ra nhanh hơn cô tưởng. Hai người đều thống nhất ly hôn. Không tranh chấp mảnh đất, không tranh chấp số tiền tiết kiệm. Khánh thậm chí xác nhận toàn bộ khoản nợ phát sinh sau này do anh chịu trách nhiệm. Điều đó khiến Linh khó hiểu, nhưng cô không còn muốn quan tâm. Cho đến khi phiên tòa kết thúc, một cán bộ đưa cho Linh một phong bì. Đây là hồ sơ liên quan đến nghĩa vụ tài chính của anh Khánh. Chị kiểm tra lại. Linh nhận lấy, bàn tay cô lạnh ngắt. Cô mở phong bì. Trang giấy đầu tiên khiến cô sững người. Trang thứ hai khiến ngón tay cô run lên. Đến trang thứ 3, cô không đọc nổi nữa. Tổng nghĩa vụ tài chính của Khánh lên tới gần 3 tỷ đồng. Linh ngẩng phát lên. Khánh đang ngồi ở phía đối diện. Anh không nhìn cô. Hai bàn tay đặt trên đầu gối siết chặt đến trắng bệch. Linh bước tới. Chuyện này là sao? Khánh nhắm mắt. Một lúc sau mới nói. Cuối cùng em cũng biết rồi. Anh nợ gần 3 tỷ. Từ bao giờ? Gần nửa năm. Linh lùi lại. Cô cảm thấy đầu óc trống rỗng. 1 tỷ đồng. Gần 3 tỷ đồng nợ. Tất cả những điều cô biết về cuộc hôn nhân của mình dường như đang lần lượt sụp xuống. Cô nhìn anh. Tại sao anh không nói với em? Khánh cúi đầu. Vì nếu em biết, em sẽ không bao giờ để anh làm điều đó. Đúng. Giọng Linh run lên. Em sẽ không để. Khánh cười buồn. Anh biết. Linh nhìn anh. Trong khoảnh khắc đó, cô bỗng nhận ra một điều đáng sợ. Có lẽ người đàn ông này chưa bao giờ muốn cô rời khỏi anh. Có lẽ chính anh đang cố đẩy cô đi. Nhưng tại sao? Câu hỏi ấy cứ quanh quẩn trong đầu Linh. Và lần đầu tiên sau nhiều tháng, cô cảm thấy mình muốn nghe Khánh nói sự thật. Chương 5. Sự thật phía sau 1 tỷ đồng. Khánh kể tất cả. Em trai anh, Phúc, đã sa vào cờ bạc từ nhiều năm. Ban đầu chỉ là những khoản nhỏ, rồi vay nóng, rồi cá độ, rồi những khoản nợ chồng lên nhau. Gia đình nhiều lần trả thay. Mỗi lần Phúc hứa sẽ dừng, nhưng rồi lại tái phạm, cho đến khi khoản nợ vượt quá khả năng của cả gia đình. Một ngày nọ, Phúc biến mất, điện thoại tắt, gia đình nhận được những cuộc gọi đe dọa. Bà Dung gần như phát điên. Bà tìm đến Khánh, bà khóc, bà van xin. Bà nói, nếu Khánh không cứu em, bà sẽ không sống nổi. Khánh đã đứng trước một lựa chọn không có đáp án đúng. Nếu nói với Linh, cô chắc chắn sẽ từ chối lấy tiền tiết kiệm. Điều đó hoàn toàn hợp lý. Đó là tiền của cả hai. Là tiền họ dành dụm bằng những ngày tăng ca, những bữa cơm tiết kiệm và những tháng cuối năm không dám mua bất cứ thứ gì. Nhưng Phúc lúc đó đang bị những kẻ cho vay truy đuổi. Khánh sợ em mình sẽ chết, và anh cũng sợ mẹ mình sẽ làm điều dại dột. Cuối cùng, anh rút toàn bộ tiền tiết kiệm. Nhưng số tiền ấy vẫn không đủ. Khánh tiếp tục vay. Anh ký vào những giấy tờ mà chính anh cũng biết có thể khiến cuộc đời mình rơi xuống vực. Linh nghe đến đó thì bật khóc. Nhưng tại sao anh phải làm em ghét anh? Khánh nhìn cô, mắt anh đỏ hoe. Vì anh sợ họ biết em có tài sản. Linh sững lại. Khánh nói tiếp, anh biết mảnh đất bố mẹ để lại cho em có giá trị. Nếu bọn họ biết anh có vợ, biết vợ anh có tài sản, họ sẽ tìm đến em. Anh ngừng lại rất lâu. Anh nghĩ cách duy nhất là để em rời khỏi anh. Linh không nói được gì. Cô nhìn anh. Rất lâu.
Những ký ức trong 6 năm qua bắt đầu ùa về. Những lần Khánh bất ngờ hỏi cô, dạo này em còn giữ giấy tờ đất ở đâu không? Những lần anh khuyên cô đừng nói với người ngoài về tài sản của bố mẹ. Cô từng nghĩ đó chỉ là sự cẩn thận, bây giờ cô mới hiểu. Khánh nói, anh đã nhờ mẹ diễn màn đó. Linh ngẩng lên. Cả câu nói hôm ấy. Khánh gật đầu. Cả thái độ của mẹ. Cả việc anh để em nghĩ anh là người chỉ biết nghe lời mẹ. Ừ. Linh bật khóc. Anh có biết em đã nghĩ gì về anh không? Khánh cúi đầu. Anh biết. Không. Cô đập tay xuống bàn. Anh không biết. Nước mắt chảy xuống hai bên má. Anh không biết mỗi đêm em nằm bên cạnh anh mà cảm thấy mình là người thừa như thế nào đâu. Khánh ai am lặng. Linh khóc đến mức không còn giữ nổi bình tĩnh. 6 năm vợ chồng, anh có thể nói với em bất cứ điều gì. Tại sao lại chọn cách khiến em căm ghét anh? Khánh nhìn cô. Giọng anh nhỏ đến mức gần như tan vào không khí. Vì anh thà để em hận anh. Anh dừng lại. Còn hơn để em gặp nguy hiểm. Linh đứng im lặng, cô muốn giận. Nhưng trái tim lại đau theo một cách khác. Cô từng nghĩ mình bị bỏ rơi. Hóa ra, người đàn ông này đã chọn cách tàn nhẫn nhất để bảo vệ cô. Một cách bảo vệ mà cô chưa từng yêu cầu. Một sự hy sinh mà cô cũng chưa từng đồng ý. Linh lau nước mắt. Anh có biết anh sai ở đâu không? Khánh gật đầu. Biết. Anh không có quyền quyết định thay em. Khánh im lặng. Anh có thể bảo vệ em. Nhưng anh không thể tước đi quyền được biết sự thật của em. Khánh nhìn cô. Anh biết. Linh nghẹn giọng. Em thà cùng anh đối mặt còn hơn bị anh đẩy ra ngoài như một người xa lạ. Khánh cúi đầu. Lần đầu tiên sau nhiều tháng. Anh khóc, không thành tiếng. Chỉ có đôi vai khẽ run lên. Linh nhìn anh. Cô muốn bước lại, muốn ôm anh. Nhưng bàn chân cô không nhúc nhích. Bởi có những tổn thương không thể chỉ bằng một lời xin lỗi mà biến mất. Chương 6. 3 năm trả giá. Sau khi ly hôn, Linh không quay lại với Khánh. Cô cũng không đưa tiền đất của mình cho anh. Cô hiểu rằng yêu một người không có nghĩa là phải gánh thay mọi hậu quả do người khác gây ra. Khánh bắt đầu lại từ con số gần như bằng không. Ban ngày anh làm đủ việc, tối chạy giao hàng. Có những hôm về đến phòng trọ khi đồng hồ đã hơn 1 giờ sáng. Căn phòng của anh chỉ rộng hơn 10 mét vuông. Một chiếc giường, một chiếc bàn, một cái quạt cũ. Trên bàn là cuốn sổ ghi từng khoản nợ. Mỗi lần trả được một khoản, anh lại gạch đi. Nhưng có một thứ anh không bao giờ gạch. Đó là ngày anh và Linh ký đơn ly hôn. Có những đêm mệt đến mức không muốn ăn, Khánh vẫn mở điện thoại. Bức ảnh cũ của hai người vẫn còn trong máy. Linh đứng trước căn hộ mẫu. Cô cười. Còn anh đứng phía sau. Khánh nhìn bức ảnh rất lâu. Có đôi lần ngón tay anh dừng ở nút gọi. Nhưng rồi lại thôi. Anh biết mình không có quyền kéo cô trở lại cuộc đời mình khi bản thân còn chưa giải quyết xong những thứ đã phá hỏng cuộc hôn nhân. 3 năm. Anh trả từng khoản nợ. Không vay thêm. Không trốn tránh. Không đổ lỗi. Bà Dung sau biến cố cũng không còn căn nhà cũ. Phút cuối cùng vẫn tiếp tục phạm pháp. 1 năm sau, anh ta bị bắt vì liên quan đến một đường dây lừa đảo cá cược trực tuyến. Bà Dung lúc ấy mới hiểu, đứa con mà bà luôn tìm cách che chở cuối cùng chính là người khiến cả gia đình tan nát, căn nhà mất, Phúc vào tù, Khánh mang nợ, còn cuộc hôn nhân của người con trai hiếu thảo cũng không còn. Một buổi chiều, Linh đến thăm bà Dung. Bà nằm trên chiếc giường nhỏ trong căn phòng thuê chật hẹp. Vừa nhìn thấy Linh, bà quay mặt đi. Con không cần đến đâu. Linh đặt túi cháo xuống. Con đến thăm mẹ. Bà Dung bật khóc. Mẹ xin lỗi. Linh ngồi xuống. Bà nắm tay cô. Bàn tay từng khiến Linh tổn thương giờ đây chỉ còn da bọc xương. Mẹ đã sai. Linh im lặng. Cô không nói rằng mình đã tha thứ. Nhưng cô cũng không còn muốn hận. Có những người chỉ hiểu mình đã làm sai. Sau khi cuộc đời lấy đi tất cả những thứ họ từng cho là đương nhiên. Chương 7. Một cơ hội khác. Linh mở một cửa hàng thực phẩm sạch. Ban đầu chỉ là một cửa hàng nhỏ.
Cô tự nhập hàng, tự kiểm tra chất lượng, tự giao hàng. Cuộc sống của cô cũng dần ổn định, không còn những buổi tối ngồi nhìn tài khoản ngân hàng rồi lo sợ, không còn những cuộc tranh cãi, không còn phải chờ một người khác quyết định tương lai của mình. Nhưng đôi khi, vào những buổi chiều mưa, cô vẫn nhớ Khánh, không phải nhớ cuộc hôn nhân cũ, mà nhớ người đàn ông từng ngồi bên cạnh cô trên nền nhà trọ, người từng hứa sẽ tưới hoa cho cô. Một lần tình cờ gặp Khánh ngoài kho hàng, Linh biết anh đang làm thuê cho một công ty vận chuyển. Anh gầy hơn trước, nhưng ánh mắt đã khác, không còn vẻ hoảng loạn của những năm trước, cũng không còn sự né tránh. Linh nhìn anh, Khánh cũng nhìn cô. Hai người đứng giữa kho hàng ồn ào. Không ai nói gì trong vài giây. Cuối cùng Linh hỏi, anh làm ở đây lâu chưa? Gần 1 năm, công việc ổn không? Ổn. Cô gật đầu. Rồi không hiểu vì sao, Linh lại nói, nếu anh muốn, về làm cho em. Khánh ngạc nhiên, em thương hại anh à? Linh lắc đầu. Không. Cô nhìn thẳng vào anh, em cần một người có trách nhiệm. Khánh bật cười. Đó là lần đầu tiên sau rất lâu, họ cười với nhau mà không có nước mắt. Khánh trở thành quản lý kho, anh làm việc từ sáng đến tối, không than thở, không vay thêm, không né tránh. Mỗi tháng, anh đều ghi rõ từng khoản nợ đã trả. Linh không hỏi, cô cũng không giúp anh trả. Cô chỉ để anh tự làm điều anh cần phải làm. Nhưng đôi khi, buổi tối, sau khi mọi người về hết, Khánh vẫn là người ở lại kiểm hàng cuối cùng. Một hôm, Linh mang 2 cốc cà phê vào kho. Cô đặt một cốc trước mặt anh. Uống đi. Khánh ngẩng lên. Của anh. Không thì tôi mang cho ai? Anh cầm cốc. Hai bàn tay vô tình chạm nhau. Chỉ một cái chạm rất nhẹ. Nhưng cả hai cùng khựng lại. Linh rút tay về trước. Khánh cúi đầu nhìn cốc cà phê. Không ai nói gì. Một lúc sau, anh khẽ hỏi. Em vẫn uống ít đường à? Linh ngẩng lên. Anh còn nhớ. Khánh cười. Có những chuyện anh muốn quên cũng không quên được. Linh không đáp. Nhưng đêm hôm đó, khi về nhà, cô đứng rất lâu bên cửa sổ. Cô nhận ra mình đã không còn đau khi nhớ về anh nữa. Có lẽ đó là dấu hiệu đầu tiên của sự tha thứ. Chương 8. Chiếc nhẫn bạc dưới nắng chiều. 3 năm trôi qua, khoản nợ cuối cùng được thanh toán. Ngày Khánh nhận giấy xác nhận giải chấp, anh ngồi một mình rất lâu trong quán cà phê. Anh nhìn tờ giấy. 3 năm. 3 năm anh đã sống trong cảm giác lúc nào cũng có một tảng đá đè lên ngực. Đêm đó, lần đầu tiên anh ngủ ngon. Sáng hôm sau, Khánh đứng trước cửa hàng của Linh. Anh mặc chiếc sơ mi cũ, nhưng sạch sẽ, không hoa, không xe sang, không chuẩn bị một màn cầu hôn xa hoa. Chỉ có một chiếc hộp nhỏ trong tay. Linh vừa bước ra đã nhìn thấy anh. Cô hơi bất ngờ. Anh đến sớm vậy? Khánh gật đầu. Anh có chuyện muốn nói. Linh nhìn anh. Chuyện gì? Anh không trả lời ngay. Anh chỉ nhìn cô. Ánh mắt ấy khiến Linh bỗng có cảm giác thời gian đang quay ngược. Cũng người đàn ông này, cũng ánh mắt này. Nhưng hôm nay nó bình tĩnh hơn, trưởng thành hơn, không còn vẻ bất lực của 3 năm trước. Khánh bước lại gần. Xong hết rồi. Linh hiểu. Tất cả khoản nợ. Tất cả. Cô mỉm cười. Vậy thì chúc mừng anh. Khánh nhìn nụ cười ấy. Anh đã từng nghĩ mình sẽ không bao giờ được nhìn thấy nó nữa. Anh lấy chiếc hộp nhỏ ra. Linh nhìn xuống. Bên trong là một chiếc nhẫn bạc đơn giản. Cô không nói gì. Khánh hít một hơi thật sâu. Lần trước anh cưới em khi nghĩ rằng chỉ cần yêu nhau là đủ. Linh im lặng. Sau đó anh mất 6 năm mới hiểu một điều. Anh quỳ xuống. Một gia đình không thể tồn tại nếu một người cứ tự quyết định mọi thứ, rồi gọi đó là hy sinh. Gió cuối thu thổi qua con phố. Những chiếc lá vàng rơi xuống trước cửa hàng. Một chiếc lá đáp lên vai Khánh. Linh nhìn thấy. Cô bất giác bật cười. Khánh cũng cười. Khoảnh khắc ấy rất nhé. Không giống một màn cầu hôn. Giống hai người đã đi qua rất nhiều năm tháng cuối cùng cũng tìm được một buổi chiều bình yên. Khánh nói,
Anh không xin em quên những gì anh từng làm. Anh nhìn cô, anh chỉ xin em cho anh một cơ hội để làm lại. Lần này, bằng sự thành thật. Mắt Linh đỏ lên. Cô nhìn chiếc nhẫn, rồi nhìn người đàn ông trước mặt. 3 năm trước, cô từng nghĩ mình mất Khánh. Sau đó cô mới hiểu, người cô mất khi ấy không chỉ là chồng, mà là hình ảnh về một người đàn ông mà cô từng tin sẽ đi cùng mình cả đời. 3 năm qua, cô đã nhìn thấy một Khánh khác, không hoàn hảo, nhưng biết chịu trách nhiệm, biết nhận sai, biết im lặng khi cần, và quan trọng nhất, biết rằng tình yêu không cho phép một người tự quyết định thay người còn lại. Linh đưa tay ra. Đứng lên đi. Khánh ngẩng đầu. Cô mỉm cười. Em không muốn lấy lại người chồng cũ. Khánh khựng lại. Nụ cười trên môi anh biến mất. Nhưng Linh nói tiếp. Em muốn cưới người đàn ông đang đứng trước mặt em. Khánh đứng bất động. Mắt anh đỏ lên. Anh cười. Một nụ cười vừa nhẹ nhõm vừa đau lòng. Anh đeo chiếc nhẫn vào tay cô. Ngón tay hai người chạm nhau. Linh không rút tay lại. Khánh nắm lấy tay cô thật nhẹ. Như thể anh sợ chỉ cần dùng thêm một chút sức, khoảnh khắc này sẽ biến mất. Linh nhìn anh. Khánh. Lần này, nếu có chuyện gì, cô dừng lại. Anh phải nói với em. Khánh gật đầu. Anh hứa, không được tự quyết định thay em. Anh hứa, cũng không được giấu em. Khánh nhìn cô. Anh sẽ không giấu nữa. Linh mỉm cười. Cô bước đến gần, tựa đầu lên vai anh. Khánh hơi khựng lại, rồi vòng tay ôm lấy cô. Không quá chặt, chỉ đủ để cô cảm nhận được hơi ấm quen thuộc mà cô từng nghĩ mình sẽ không bao giờ có lại. Gió cuối thu thổi qua con phố, ánh nắng cuối ngày rơi xuống vai hai người. Không có tiếng vỗ tay, không có ánh đèn sân khấu, không có một lời chúc tụng nào, chỉ có hai con người từng lạc mất nhau, đang đứng cạnh nhau dưới một buổi chiều rất bình thường. Nhưng với họ, đó có lẽ là buổi chiều đẹp nhất trong nhiều năm. Linh khẽ nói, sau này mình vẫn mua căn nhà có ban công nhé. Khánh im lặng vài giây, rồi anh cười. Được, anh tưới hoa đấy, anh nhớ rồi. Linh ngẩng lên nhìn anh, lần này đừng quên. Khánh nhìn cô, anh đã quên rất nhiều chuyện. Anh khẽ siết tay cô, nhưng chuyện này thì không. Linh cười. Và lần đầu tiên sau rất nhiều năm, cô cảm thấy chữ nhà không còn là một căn hộ, một mảnh đất hay một tài khoản tiết kiệm. Nhà là nơi người bên cạnh mình không khiến mình phải sợ hãi, là nơi có chuyện gì cũng có thể nói, là nơi không ai phải hy sinh trong im lặng, là nơi hai người cùng nhau quyết định, cùng nhau chịu trách nhiệm và cùng nhau ở lại. Chương 9. Không phải ai cũng có cơ hội làm lại. Sau khi Linh và Khánh quyết định kết hôn lần nữa, cuộc sống không lập tức trở nên hoàn hảo. Họ vẫn có những lần tranh luận, có những chuyện nhỏ khiến cả hai khó chịu. Nhưng có một điều khác hẳn trước đây, không ai im lặng quá lâu. Mỗi khi Khánh có vấn đề, anh nói. Mỗi khi Linh cảm thấy bất an, cô cũng nói. Có một buổi tối, hai người ngồi trong quán cà phê. Linh hỏi, anh có từng hối hận không? Khánh nhìn cô. Có, vì đã cưới em. Anh lắc đầu, vì ngày đó đã không tin em đủ nhiều. Linh im lặng. Khánh nói, anh cứ nghĩ yêu một người là phải bảo vệ họ khỏi mọi chuyện. Anh cười nhẹ. Sau này anh mới hiểu, đôi khi bảo vệ một người cũng là cho họ quyền được lựa chọn. Linh nhìn anh. Cô không nói gì, chỉ đưa tay sang, đặt lên bàn tay anh. Khánh nhìn bàn tay cô, một cử chỉ rất nhỏ. Nhưng với anh, nó có ý nghĩa hơn bất kỳ lời hứa nào. Chương 10. Mái nhà sau cơn bão. Phúc phải trả giá bằng những năm tháng trong tù. Bà Dung trả giá bằng căn nhà và sự ân hận cả đời. Khánh trả giá bằng một cuộc hôn nhân tan vỡ và 3 năm sống trong nợ nần. Còn Linh, cô nhận lại được điều quý giá nhất. Không phải 1 tỷ đồng, không phải mảnh đất, mà là cơ hội được yêu lại người đàn ông cô từng nghĩ mình đã mất. Nhưng lần này, tình yêu của họ không còn giống 6 năm trước,
Không còn những lời hứa đẹp đẽ nhưng thiếu thực tế. Không còn sự hy sinh được che giấu dưới cái tên vì em. Không còn chuyện một người âm thầm quyết định rồi bắt người kia chấp nhận hậu quả. Họ học cách nói với nhau những điều khó nói, học cách xin lỗi, học cách lắng nghe. Và quan trọng nhất, học cách tôn trọng quyền lựa chọn của nhau. Có những buổi sáng, Linh thức dậy sớm, cô mở cửa ban công. Ánh nắng tràn vào căn phòng. Khánh vẫn còn ngủ. Một lúc sau anh bước ra, tóc rối, ngáp dài. Linh đưa cho anh một cốc cà phê. Anh nói sẽ tưới hoa mà. Khánh nhìn những chậu cây, rồi nhìn cô. Anh nhớ. Anh cầm bình tưới. Linh đứng bên cạnh. Không ai nói gì. Nhưng cô chợt nhận ra. Đây chính là cuộc sống mà họ từng mơ. Không phải căn hộ đắt tiền. Không phải tài khoản có 1 tỷ đồng. Không phải những thứ người ngoài nhìn vào rồi gọi là thành công. Mà là một buổi sáng bình thường. Có người cùng mình uống cà phê. Có người cùng mình tưới cây. Có người khi gặp khó khăn sẽ không tự ý biến mất. Và có người khi sợ hãi sẽ không chọn cách đẩy mình ra xa. Linh nhìn Khánh. Anh quay sang. Nhìn gì vậy? Cô lắc đầu. Không có gì. Khánh cười. Em cười gì? Linh cũng cười. Em chỉ đang nghĩ. Cô nhìn những chậu hoa nhỏ ngoài ban công. Cuối cùng mình cũng có ban công rồi. Khánh bật cười. Ừ. Anh nhìn cô. Nhưng anh vẫn phải tưới hoa. Linh gật đầu. Anh đã hứa mà. Ngoài cửa sổ, nắng trải xuống thành phố. Một ngày mới bắt đầu. Không ồn ào. Không hoàn hảo. Nhưng bình yên. Và có lẽ sau tất cả những gì đã xảy ra, đó mới là thứ họ từng tìm kiếm suốt những năm tháng qua. Tình yêu không phải là chịu đựng thay nhau, cũng không phải là giấu giếm để bảo vệ nhau. Tình yêu trưởng thành là khi hai người dám cùng nhau nhìn thẳng vào khó khăn, cùng chịu trách nhiệm và cùng lựa chọn ở lại. Bởi có những cuộc hôn nhân phải đi qua một lần đổ vỡ mới hiểu thế nào là một mái ấm thật sự. Và đôi khi, thứ cần được xây lại sau một trận bão không phải là căn nhà, mà là lòng tin giữa hai con người từng thương nhau. 3 năm sau, ngày cầm lá đơn ly hôn, Linh mới hiểu rằng có những cuộc chia tay không phải vì hết yêu, mà vì hai người đã từng yêu nhau, nhưng lại chọn sai cách để bảo vệ nhau. Khánh từng nghĩ chỉ cần mình gánh hết nợ nần, chỉ cần Linh được an toàn, thì dù cô có hận anh cả đời cũng không sao. Nhưng anh đã quên mất rằng, trong hôn nhân, điều người ta cần nhất không phải là một người âm thầm hy sinh, mà là một người đủ tin tưởng để cùng mình đối mặt với giông bão. Còn Linh, cô cũng hiểu rằng tha thứ không có nghĩa là quên đi những tổn thương. Cô chỉ mở lòng lần nữa khi nhìn thấy Khánh thật sự thay đổi, biết chịu trách nhiệm với những lựa chọn của mình và tự tay trả hết món nợ anh từng mang trên vai. Có lẽ tình yêu đẹp nhất không phải là tình yêu chưa từng có tổn thương, mà là sau tất cả những tổn thương ấy, hai người vẫn đủ trưởng thành để nhìn lại nhau và nói, lần này chúng ta sẽ không giấu nhau điều gì nữa. Câu chuyện cũng để lại một bài học rất đáng suy ngẫm. Thương người thân là điều tốt, nhưng bao che cho sai lầm không phải là yêu thương. Hy sinh cho gia đình là đáng quý, nhưng đừng biến sự hy sinh thành một bí mật, khiến người mình yêu phải chịu tổn thương. Nếu bạn là Linh, khi biết được sự thật tại tòa, bạn có tha thứ cho Khánh và cho anh ấy một cơ hội bắt đầu lại không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận, và nếu bạn yêu thích những câu chuyện gia đình nhiều cảm xúc, những bí mật bất ngờ và những bài học phía sau mỗi cuộc đời, đừng quên đăng ký kênh Góc của Úc để cùng chúng tôi gặp lại nhau trong những câu chuyện tiếp theo.